Hôm nay mình sẽ cho cây cải keo này ra đất, mọi người cùng xem nha. Cây này thì mặc dù mình chỉ trồng trong chậu thôi mà nó to quá trời luôn á. Mọi người thấy chỗ mấy cái nách lá này nó mọc lên nhiều chưa? Mình cứ trồng lên thêm thời gian nữa thì nó lại lên lá mới nha mọi người. Sau khi mình đào lỗ thì mọi người nên thả một ít phân phía dưới để cây có thêm chất dinh dưỡng. Ở đây thì mình sử dụng phân nở. Cải keo này thì mình cứ ăn lá phía dưới thì nó lại mọc lên lá mới phía trên. Tránh để lá già phía dưới thì để không bị sâu bệnh. Đối với cải keo thì mọi người lưu ý là cây không cần quá nhiều nước như xà lách đâu nha. Đối với cây nhỏ thì mọi người tưới ít vào buổi sáng do bộ rễ chưa sâu. Khi cây lớn một xíu thì mọi người để 2-3 hôm tưới vẫn được, nhưng cần phải tưới đậm do rễ đã ăn sâu xuống đất. Rồi vậy là đã xong. Hẹn mọi người clip sau mình sẽ thu hoạch cải keo cho mọi người xem nha. Bye bye mọi người.